Sau khi bạn cùng bàn phát hiện tôi thích cậu ấy điên cuồng gửi đồ xanh lá để trêu tôi, rồi còn hỏi tôi một cách vòng vo nếu bạn gái của cậu thích anh em tốt của cậu sẽ làm gì. Tôi nghĩ một lúc rồi nghiêm túc đáp rằng tôi sẽ đấm hắn. Tôi là bạn thân của cậu ấy. Được thôi, bạn gái cậu bị thằng cha kỳ bá bên cạnh cướp mất rồi. Nói xong, cậu ta lôi thẳng ảnh bạn gái tôi với Kiki ra, thân mật dài dằng dặc, tức đến mức tôi đập bàn đứng phát dậy, vác túi xách lên vai rồi chạy biến ra ngoài. Bạn cùng bàn thấy vậy ngơ ngác hỏi, cậu làm gì thế? Tôi đi thử bạn gái cậu ấy đây. Cô ấy biết bạn thân cậu ta là ai không? Khi bị hỏi, Thẩm Hữu Sở chỉ nói 3 từ. Giọng bạn cùng bàn run rẩy hẳn lên. Cô biết Thẩm Hữu Sở là ai không hả? Tất nhiên biết chứ. Học bá lớp 2 trường Thẩm Lưu, top 10 sinh viên toàn năng. Chẳng có câu hỏi nào cậu ấy không giải được, chẳng học bổng nào cậu ấy không giành được. Quan trọng nhất, cậu ấy còn là nữ sinh siêu đỉnh, nhan sắc đứng đầu trường. Bạn thân của bạn gái tôi lại đi tìm cậu ấy. Để lại câu nói đó, tôi lao nhanh đến cửa lớp anh năm 2 của cậu ấy. Cô gái ngồi cuối lớp lịch sự hỏi, bạn tìm ai? Tôi tìm Thẩm Hữu Sở. Cậu ấy đang bận. Mấy cô gái chẳng hề ngạc nhiên chút nào, quan sát tôi từ đầu đến chân, rồi bước đến hàng cuối lớp học, gần cửa sổ lớp, vỗ vai cô gái đang gục ngủ trên bàn. Người tìm cậu lại là một thằng con trai. Thẩm Hữu Sở lười biếng đáp một tiếng từ cổ họng, rồi im thìn thít luôn. Trời ơi, cái tính nóng này của tôi, đó là khoảnh khắc không kìm nổi. Anh trai tự động đứng ngay cửa rồi. Ngáp cái gì mà ngáp? Dậy ngay đi. Tôi lấy hết can đảm lao thẳng đến Hoa Khôi Thẩm Đại, làm cả lớp sợ đến trợn tròn mắt. Xin nữa hát luôn bài cầu siêu tại chỗ cho tôi. Dù sao cái tính lúc mới dậy của Thẩm Hữu Sở cũng nổi tiếng, mà còn rất có cá tính. Đến giáo viên cũng chẳng dám đụng vào cậu ấy. Ai ngờ tôi lại chẳng sợ chút nào. Thấy cậu ấy không phản ứng, tôi đập tay lên gáy. Thẩm Hữu Sở đang ngủ thì bất ngờ bị đau sau đầu. Chính anh đánh tôi à? Hoa Khôi Thẩm Đại mặt tối sầm như mực tàu. Bạn học xung quanh lập tức hít một hơi lạnh. Xong đời rồi, thằng nhóc đẹp trai này tiêu chắc, chờ bị đập tan tành dưới đất, đào cũng không lên nổi. Thằng này đúng là không biết nghĩ. Chưa từng thấy thằng cười lớn vẽ rành tay trái tháo tay người ta ra à? Rồi tôi nhìn thẳng vào mắt cậu ấy. Tôi đánh thì sao? Muốn chết hả? Thẩm Hữu Sở, tôi làm bạn trai cậu đây. Tình yêu ập đến nhanh như cơn lốc xoáy. Thẩm Hữu Sở bị tôi làm cho sững sờ luôn. Xung quanh lại vang lên một tràng xì xào. Dù sao đây cũng là lần đầu tỏ tình công khai. Tôi không khỏi hơi run run, nhưng rồi nghĩ lại, con gái, bản thân tôi còn vô tư cặp kè người yêu tôi, sao tôi không thể cặp với bạn gái cậu ta? Nghĩ đến đây, tôi lập tức hóa chiến thần. Dù sao tôi cũng muốn làm bạn trai cậu ấy. Thẩm Hữu Sở tức giận cười khẩy, ai cho anh cái gan đó? Dù sao cũng không phải Lương Tĩnh như đâu. Thế là ai? Cậu ấy nhếch mắt cười hỏi. Tôi cắn chặt răng, nhan sắc của cậu đấy. Cười cái gì? Chưa thấy ai tỏ tình thế này à? Thằng nhóc kia lập tức đưa tay che miệng. Còn Thẩm Hữu Sở thì nhìn tôi chằm chằm, như nhìn một con quái vật vậy. Bị cậu ấy nhìn đến mức tôi bứt rứt như ngồi trên đống kim. Đang định bỏ cuộc thì một giọng nói nhẹ nhàng kèm theo hương thơm phất qua bên cạnh tôi. Chờ tôi ở cổng trường sau giờ học nhé. Lúc này đến lượt tôi. Đến khi tiếng hò reo và huýt sáo vang lên quanh tôi mới giật mình phản ứng lại, lao nhanh về lớp học của mình. Lúc này bạn cùng bàn đang nhắm mắt, tay chắp lại, chẳng biết đang cầu nguyện gì đó. Tôi ngơ ngác hỏi, bạn ơi, bạn làm gì vậy? Sao cậu sống sót quay về được thế? Anh đi tỏ tình thôi mà, có phải đấu với ta sân đâu chứ? Sao lại không sống sót được? Nói xong tôi định giơ tay dạy dỗ thằng nhóc này, ai ngờ cậu ta lại chạy mất dép. Tôi thực sự khâm phục anh tận đáy lòng, nhưng từ giờ ta có thể giả vờ không quen nhau không? Không phải anh đi tỏ tình với Hoa Khôi Thẩm Đại đâu mà. Cậu nên thần tượng anh mới phải. Chuyện này của tôi hơi không ổn. Bạn cùng bàn lập tức lộ vẻ mặt thương hại nhìn tôi. Chính vì cậu đi tỏ tình với Hoa Khôi Thẩm Đại, giang hồ đã ra lệnh truy sát cậu rồi đấy. Cái gì? Chuyện này còn chưa xong sao? Sao lại không chứ? Cậu biết đội quân bảo vệ Hoa Khôi Thẩm Đại không? Tôi thực sự có nghe qua chuyện này. Nghe nói Thẩm Hữu Sở không yêu đương gì hết. Chủ yếu là do cái đám quân đoàn bảo vệ Hoa này. Hay có thằng con trai nào mon men lại gần Thẩm Hữu Sở, tan học là bị đám bảo vệ Hoa bao vây ngay, ép đến khi phải viết giấy cam kết không được đến gần Thẩm Hữu Sở trong vòng 3 mét. Để tránh làm liên lụy người vô tội, làm ơn hãy coi như không quen tôi. Cứu một mạng còn hơn xây 7 tầng tháp, anh mi đà Phật. Cả ngày hôm sau đó, thằng nhóc này thật sự không nói với tôi câu nào. Tệ hơn nữa là cứ có bạn học nhìn tôi như nhìn khỉ trong chuồng. Tôi đành nằm bẹp xuống bàn học, chê cái mặt đẹp trai vô song khỏi bị dòng ngó. Mãi đến khi tan học mới thở phào. Lúc đó tôi co giò chạy thẳng ra cổng trường. Ai ngờ chạy nhanh quá, chân vấp một cái, ngã nhào ra đất. Ha ha, đáng đời Tô Thành, làm vậy mà còn muốn kéo tụi tao theo. Mơ đi nhé. Tôi ngẩng đầu lên nhìn, trước mặt là 3 thằng con trai đứng đó, hai tay khoanh ngực, mặt mũi đầy vẻ hả hê. Như người ta nói, kẻ đến chẳng có ý tốt. Tôi chẳng nói hai lời, quay đầu chạy, bị chúng nó đạp ngã nhào lần rồi bị ấn chặt xuống đất. Nhưng cơn đau tôi tưởng chẳng xảy ra đâu. Một bàn tay ngọc thon thả nắm chặt tay thằng cầm đầu kia, rồi quật mạnh một phát. Thằng khốn, mày ngu à? Tôi hét toáng lên, chưa kịp nói thêm gì, đã bị Hoa Khôi Thẩm Đại đè lên tường, áp sát tôi vào tường luôn. Trong hơi thở gần gũi, mặt tôi nóng ran như luộc trứng. Không phải nói cậu ấy chưa từng yêu sao? Sao giờ lại rành rọt hơn cả tôi thế này? Thẩm Hữu Sở mạnh mẽ mỉm cười, không phải anh nói muốn làm bạn trai tôi sao? Sao giờ nhìn tôi cũng không dám nữa? Này này, trời ơi, nhìn gương mặt tuyệt đẹp gần sát bên, tôi căng thẳng đến mức chẳng nói nên lời. Nhưng nghĩ đến cặp đôi khốn khiếp kia, tôi chẳng còn gì. Cậu, tôi muốn làm bạn trai cậu thật đấy. Anh hứa không? Thẩm Hữu Sở nhướng mày hỏi, vậy tôi được lợi gì? Thành thật mà nói, tôi chẳng biết cậu ấy muốn gì. Tiền tiêu vặt của tôi ít ỏi lắm, không đủ nuôi cậu đâu. Thẩm Hữu Sở nhìn tôi với vẻ thích thú. Tôi không cần tiền đâu. Vậy cậu muốn gì? Nói ra rồi tôi mới hối hận. Nhưng đã muộn mất rồi. Giọng lạnh lùng của cô nàng vang lên, tôi thiếu bạn thôi. Loại có mặt 24 giờ ấy. Tôi tin mới lạ. Cậu mà thiếu bạn á? Hét một tiếng là từ cổng trường, cũng chạy đến sân bay thủ đô được rồi. Chắc chắn cậu ấy cố ý thôi. Cắt tôi thì chậm chạp chẳng nói. Thẩm Hữu Sở đứng thẳng người lên, sửa sang lại mớ quần áo lộn xộn. Không đồng ý thì thôi vậy. Nói xong chẳng đợi tôi phản ứng, cậu ấy quay lưng bỏ đi luôn. Trong lòng tôi rối như tơ vò. Nếu làm bạn trai cậu ấy thật, chẳng phải sao? Khi tôi còn đang do dự,
Mẹ ở nhà đột nhiên gọi điện tới, giục tôi về nhà gấp, nhớ thân phận phàm nhân nhỏ bé của tôi, làm sao quản nổi chuyện nhà chứ? Quyền lực tiền bạc mẹ tôi nắm hết, lỡ mất tiền tiêu vặt, tôi biết khóc với ai. Đang định lê chân về nhà thì bất ngờ một chiếc xe đen mà thờ lăn đi, chặn đường tôi lại, cửa sổ xe hạ xuống, lộ ra một gương mặt xinh đẹp. Có phải Tô Thành không? Mẹ tôi bảo không được về cùng người lạ. Lỡ bị bắt cóc thì sao đây? Nhà tôi chẳng có tiền chuộc đâu, tôi học lớp 3 năm anh, yên tâm đi nhé. Tôi là chị anh đây, dù có bắt cóc kiếm tiền, tôi cũng chẳng chọn anh đâu. Cũng đúng thôi, là học sinh nghèo nhất trường này mà. Nghĩ vậy, tôi thẳng thừng leo lên xe. Kết quả mẹ tôi nổi trận lôi đình luôn. Sao thế hả? Mẹ giục tôi về nhà nhanh lên. Ngồi yên để đi, cái gì cơ? Xuống xe đi nào, cậu ổn không vậy? Không sao, mở cửa xe ra, cảm nhận sát khí từ mẹ tỏa ra. Tôi vội vàng tháo dây an toàn ngay. Cảm ơn chị nhé, không khác tôi mời chị ăn cơm. Xong rồi, tôi lập tức lao nhanh đến trước mặt mẹ. Chào mẹ, nhưng chẳng biết ai đã đưa tôi về nhà an toàn. Nhớ nhé, anh nợ tôi một bữa cơm đấy. Không phải gì Tần mời ăn cơm sao? Sao anh vội thế? Tính chậm chạp của anh. Tôi không vội sao nổi. Mẹ lúc này tức đến bốc khói đầu luôn. May mà cứu tinh đến kịp lúc. Có phải cô Trần Đồng đây không? Thưa cô, tôi đến đón cô đây. Làm ơn đi. Mẹ lập tức cười tươi như hoa nở, kéo hai vali trong nhà lên xe luôn. Tôi sắc luôn. Mẹ ơi, đây là gì vậy? Không thể đi tay không được. Mẹ liếc tôi một cái, mồm há to. Của bố mày đấy. Căn nhằn tôi suốt đoạn đường cho đến khi xe dừng trước một biệt thự Fuji sang chảnh. Nhớ những gì mẹ dặn con chưa? Nhớ rồi, không được la hét, ăn uống nhiều vào, không lớn không nhỏ, tất cả tùy sắc mặt ông già nhà con. Cũng như vậy. Mẹ lúc này mới kéo tôi vào trong. Lúc này một cô nàng ăn mặc thời thượng bước ra. Bạn thân yêu, cuối cùng cậu cũng đến. Đây chắc là Tiểu Thành nhỉ? Chào Di Tần ạ, con là Tô Thành đây. Tiểu Thành càng ngày càng đẹp trai nhỉ? Thật là một chàng trai tốt. Di Tần này có phải hơi nhiệt tình quá không? Chẳng hiểu sao tôi lại toát mồ hôi. Mẹ thì cứ tâng bốc, có gì đâu mà. Hồi nhỏ xấu xí lắm, như con khỉ, mẹ muốn vứt đi luôn. Bố mày không chịu thôi. Con lợn xấu cũng là máu thịt của mình mà. Mẹ lịch sự chút được không? Tiểu Thành, đừng tin lời mẹ mày nhé. Hồi sinh con ra, mẹ mày vui đến mức nào chứ? Con đòi đính hôn búp bê với nhà gì nữa mà. Nghe vậy tôi mặt đầy hắc tuyến. Chuyện này bao nhiêu năm rồi chứ? Nhưng mẹ lập tức hào hứng hẳn lên. Nói đến chuyện này nhé. Bé nhà cậu đâu rồi? Nó vừa về nhà, đang làm bài tập trong phòng. Hai bà mẹ cuối cùng cũng kéo tôi vào nhà. Căn nhà trang trí sang trọng quá. Trong lòng tôi chỉ có một suy nghĩ, nếu không ngại thì nhận làm nghĩa phụ luôn. Nhìn xem cậu có gì nào. Con yêu, đừng nói chuyện nhỏ nhặt vậy. Mời cậu đến Hàn Sở ăn cơm được không? Nó ở phòng thứ 2 trên tầng 3 đấy. Dạ được, Di Tần ạ. Con lên lầu ngay đây, nhưng chẳng thấy hai bà mẹ phía sau. Nhìn nhau cười đầy ẩn ý. Cười trộm bao nhiêu cái lên luôn. Đến nơi, tôi giơ tay gõ cửa. Chị Chu ơi, mẹ chị bảo chị xuống ăn cơm. Chẳng ai trả lời. Tôi lại gõ cửa. Sao không có ai vậy? Tôi nhầm phòng rồi sao? Cũng không hẳn. Lúc này trong lòng tôi bứt rứt khó chịu. Tên hay ho thế này của chị Chu. Chắc con người cũng chẳng đẹp đẽ gì. Tô Thành nói lại xem nào. Trời ơi, sao giọng này quen thế nhỉ? Trái tim nhỏ bé của tôi như bị sét đánh trúng vậy. Ha ha, ảo giác thôi, chắc là ảo giác thật. Khi tôi đang nghi ngờ cuộc đời mình, bất ngờ một luồng hơi ấm phả vào tai. Tô Thành, sao anh cứ muốn ngủ với tôi thế hả? Cô nàng cười tươi đẩy tôi vào chân tường. Tô Thành, anh đang dụ tôi đấy à? Sao tôi có thể? Tôi vô tội mà. Thẩm Hữu Sở kéo dài giọng đầy 18 khúc. Rõ ràng là cố ý chiêu tôi, thế cậu là ai? Cậu ấy cười tủm tỉm tiến lại gần, hơi thở con gái phả lên mặt tôi, suýt làm tôi ngất xỉu tại chỗ. Tôi vội đưa tay đẩy ra, nhưng lại vô tình kéo áo khoác cậu ấy tụt nửa vai. Không chờ nổi nữa à? Đừng nói bậy mà. Tôi không cố ý đâu. Anh đuổi theo tôi đến đây chẳng phải cố ý sao? Này, anh đây nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng rửa không sạch nữa rồi. May sao Di Tần cuối cùng cũng đến cứu nguy. Tôi lập tức vớ ngay ống hút cứu mạng, vội vàng chạy qua đó. Chu Chu, còn đừng bắt nạt Tiểu Thành nhé. Thẩm lại nhún vai đáp. Chỉ tay vào cái áo khoác của mình. Dì xem ai bắt nạt ai nào. Tiểu Thành, Di Tần, đừng hiểu lầm mà. Tôi định giải thích ngay lập tức. Ai ngờ cậu ta nhanh hơn tôi một bước. Nó làm gì ở đây vậy? Hôm nay ở trường anh ta vừa nói với con. Tôi sắp biết cả tai rồi. Đây đâu phải hoa khôi đâu. Rõ ràng là ác quỷ đội lốt học bá mà. Chân tôi vụng về muốn chết, suýt đào được cả tòa lâu đài ma quái. Di Tần lại cười lớn, vô vai con gái mình. Con bé này được đấy. Ngay cả Tiểu Thành nhà dì Trần cũng bị con chinh phục rồi. Để dì nói với cô Trần nhé. Không, chớp mắt, nước mắt tôi sắp trào ra rồi. Thẩm Hữu Sở, cái đồ đáng ghét với ánh mắt bất đắc dĩ. Cái này suýt làm tôi tức điên lên, nhưng chẳng ai thèm quan tâm. Nghe Di Tần kể lại câu chuyện đau lòng ấy, mẹ hét toáng lên tận tầng 3 luôn. Tô Thành, xuống đây ngay. Nhanh lên đi. Xuống lầu xong, chân tôi mềm nhũn luôn. Thẩm Hữu Sở bên cạnh thì thản nhiên uống nước khoáng. Như thế chuyện này chẳng liên quan gì đến cậu ấy. Còn đạo lý nào nữa không? Con xem người ta làm gì kìa. Tô Thành, chẳng trách còn cứ lấm la lấm lét. Thì ra là đang yêu rồi hả? Nói cho mẹ nghe xem chuyện gì đang xảy ra nào. Tôi ấp úng muốn giải thích đây. Bỗng dưng linh quang lóe lên. Mẹ con biết sai rồi. Từ nay về sau con sẽ cắt đứt với hết đám con gái. Cách xa 3 mét luôn cũng được. Thế sẽ học hành chăm chỉ mỗi ngày. Lần này chắc thoát được con nhỏ ác tâm kia rồi. Ai thèm quan tâm mấy chuyện đó chứ. Ý mẹ là hỏi con với Chu Chu. Rốt cuộc là sao hả? Mẹ khí thế ngút trời hỏi. Con nhỏ ác tâm bên cạnh vẫn đang đổ thêm dầu vào lửa. Di Trần, con nghĩ Tiểu Thành mê con vì con học giỏi. Nếu dì không thích thì con sẽ giữ khoảng cách với anh ấy. Chu Chu, dì không có ý đó đâu. Đối mặt với Thẩm Hữu Sở, mẹ lập tức đổi thái độ dịu dàng, cười tươi hòa nhã đến lạ.
Di Trần sợ Tiểu Thành làm chậm việc học của con. Nhưng con cũng thích Tiểu Thành mà. Sao Di Trần với mẹ lại phản đối được chứ? Rốt cuộc đây là chuyện của ai đây? Cút đi nhé. Chu Chu mà thích con thì đúng là mù rồi. Con chẳng ngại ép người ta. Con yêu, mẹ không muốn nghe chuyện này nữa. Tiểu Thành nhà ta là đứa trẻ ngoan mà. Mẹ còn sợ nó không để mắt đến nhà mình. Ai ngờ hai đứa đã ưng nhau rồi. Nói đến đây, mẹ đập bàn cái bốp. Nếu không hôm nay ta làm đám cưới luôn đi. Mẹ mơ. Không phải chuyện cả nhà đang nói đùa chứ? Không phải chuyện cả nhà định làm thật đấy chứ? Ý kiến hay đấy nhé. Dì Tần cười tươi như hoa nở rộ, nhìn mẹ tôi với ánh mắt đầy hàm ý. Nhà dì bao hết chi phí cưới luôn. Tôi lập tức ngắt lời ngay. Dừng lại đi, đừng làm thật mà. Trong lòng tôi giờ loạn như đống bùi nhùi. Nhìn Thẩm Hữu Sở ngồi cạnh đó, cậu ấy vẫn thản nhiên như không. Như thể chuyện này chẳng liên quan gì. Tôi tức đến mức muốn đập bàn lần nữa, nhưng không dám làm gì khác ngoài cười. Dì Tần còn vỗ vai tôi bảo, Tiểu Thành, con đừng căng thẳng thế. Chu Chu nhà dì hiền lắm mà. Hiền cái nỗi gì? Trong lòng tôi thầm chửi thề luôn, nhưng ngoài mặt vẫn phải gật đầu lia lịa. Dạ đúng, Chu Chu hiền thật đấy. Thẩm Hữu Sở nghe xong chỉ nhếch mép, nhìn tôi kiểu muốn ăn tươi nuốt sống. Tôi chỉ muốn đào lỗ chui xuống đất. Mẹ tôi lúc này vẫn hào hứng bàn tiếp. Nếu cưới thì chọn ngày nào đây? Tôi suýt nữa phun nước ra ngoài. Mẹ nghiêm túc đấy à? Sao lại không? Mẹ đáp đầy khí thế. Nhà mình phải nhanh tay lên chứ. Nhỡ nhà người ta đổi ý thì sao? Tôi quay sang cầu cứu Thẩm Hữu Sở. Cậu nói gì đi chứ? Đừng im lặng nữa. Cậu ấy lạnh lùng nhìn tôi đáp. Anh muốn tôi nói gì đây? Tôi nghẹn họng không trả lời nổi. Hai bà mẹ thì cứ tiếp tục bàn bạc, như thể tôi với cậu ấy sắp cưới thật. Tôi chỉ muốn hét lên cho cả thế giới, nhưng đành ngậm miệng ngồi yên một chỗ. Thẩm Hữu Sở lại bất ngờ lên tiếng. Nếu cưới thì tôi muốn tổ chức ở biển. Tôi quay sang trợn mắt nhìn cậu ấy. Cậu đang đùa tôi đấy à? Cậu ấy nhún vai đáp, ai đùa anh đâu. Mẹ tôi nghe xong vỗ tay cái bốp. Ý hay đấy, biển thì lãng mạn lắm. Tôi giờ chỉ muốn khóc tại chỗ luôn. Chuyện này càng lúc càng đi xa rồi. Nhưng chẳng ai quan tâm đến suy nghĩ tôi. Di Tần còn thêm vào một câu, nhà dì sẽ lo thêm cái váy cưới nhé. Tôi nghe xong mà đầu óc quay cuồng. Thẩm Hữu Sở thì cười nham hiểm, nhìn tôi như thể đang xem kịch hay. Tôi thầm nghĩ trong lòng thôi xong, phen này chắc chắn tôi đời thật rồi. Nhưng ngoài mặt vẫn phải tươi cười. Dạ, mọi người cứ quyết định đi. Mẹ tôi gật gù đầy hài lòng. Thằng bé này cuối cùng cũng biết nghe lời. Thẩm Hữu Sở ghé sát tai tôi thì thầm, anh trốn không thoát tôi đâu nhé. Tim tôi đập thình thịch như muốn nổ. Tôi quay sang lườm cậu ấy một cái. Cậu đừng có đùa quá trớn thế. Cậu ấy chỉ cười nhẹ rồi quay đi, để lại tôi với đống cảm xúc hỗn loạn. Di Tần lúc này đứng lên bảo, thôi, chuẩn bị ăn cơm thôi nào. Tôi thở phào như chút được gánh nặng, nhưng trong lòng vẫn lo ngay ngáy. Không biết sắp tới sẽ còn chuyện gì. Thẩm Hữu Sở liếc tôi đầy ẩn ý, như muốn nói trò vui vẫn chưa hết. Tôi chỉ mong bữa ăn này qua nhanh, để còn tìm cách thoát khỏi mớ bồng bông. Nhưng nhìn cái mặt cậu ấy kìa, tôi biết mình chẳng còn đường lùi nữa. Mẹ tôi thì cứ huyên thuyên không ngừng về chuyện cưới xin hoành tráng thế nào. Tôi chỉ muốn bịt tai lại cho xong, nhưng đành ngồi nghe như người mất hồn. Thẩm Hữu Sở lại cố tình chọc tôi, ghé tai hỏi nhỏ, anh sợ chưa? Tôi nghiến răng đáp, sợ cái đầu cậu. Cậu ấy cười khúc khích đầy thích thú, nhìn tôi như con mồi trong tay vậy. Tôi thầm cầu trời cho qua ngày hôm nay, chứ thế này chắc tôi phát điên mất. Di Tần mang đồ ăn lên bàn, mọi người bắt đầu vừa ăn vừa nói. Tôi chỉ cúi đầu ăn trong im lặng. Thẩm Hữu Sở ngồi cạnh thỉnh thoảng đá chân, như cố ý làm tôi phát cáu thêm. Tôi lườm cậu ấy nhưng chẳng nói gì. Mẹ tôi vẫn hào hứng kể chuyện cưới. Di Tần thì gật gù đồng ý lia lịa. Tôi chỉ muốn hét lên rằng dừng lại, nhưng chẳng ai cho tôi cơ hội cả. Thẩm Hữu Sở thì cứ nhìn tôi cười mỉa, như thể biết tôi khổ sở mà vẫn thích. Tôi thầm nghĩ lần này thì chết chắc, không biết làm sao để thoát nổi nữa. Bữa ăn cuối cùng cũng kết thúc. Tôi vội đứng lên xin phép về trước. Mẹ tôi giữ lại bảo ngồi thêm chút. Tôi đành ngồi xuống với vẻ mặt bất lực. Thẩm Hữu Sở nhìn tôi đầy thích thú, như muốn nói, anh chạy đâu cho thoát. Tôi chỉ biết thở dài trong lòng, chuyện này chắc còn dài dài đây. Di Tần lúc này mới đứng lên bảo, thôi, để hai đứa nói chuyện riêng đi. Mẹ tôi gật đầu đồng ý ngay lập tức. Tôi nghe mà muốn ngất xỉu tại chỗ. Thẩm Hữu Sở đứng lên kéo tay tôi, đi nào, ra ngoài nói chuyện chút. Tôi bị kéo đi mà lòng đầy hoang mang, không biết cậu ấy lại định làm gì. Ra đến sân, cậu ấy quay lại nhìn tôi, anh nghĩ mình thoát được tôi thật à? Tôi cười gượng đáp, đâu có đâu, nhưng trong lòng thì sợ muốn chết. Cậu ấy bước tới gần hơn một bước, nhìn tôi với ánh mắt sắc lạnh. Anh đã đồng ý làm bạn trai tôi rồi, giờ muốn rút lại cũng không kịp đâu. Tôi nuốt nước bọt, tim đập thình thịch, chỉ biết gật đầu lia lịa đáp, tôi biết rồi, đừng dọa tôi nữa. Cậu ấy cười nhạt rồi quay mặt đi, nhưng tôi biết mình đã rơi vào bẫy. Bẫy của Hoa Khôi Thẩm Đại đây mà. Tôi đứng đó nhìn theo bóng cậu ấy, trong lòng tự nhủ phen này tiêu thật, nhưng cũng chẳng biết làm sao được, chỉ mong cậu ấy đừng hành tôi quá. Cậu ấy quay lại cười đầy ẩn ý, anh cứ chờ xem tôi làm gì tiếp. Tôi nghe xong mà muốn khóc luôn. Chuyện này chắc chưa dừng lại đâu. Tôi lê bước về nhà trong mệt mỏi. Mẹ tôi vẫn còn hét theo phía sau, con nhớ về sớm với Chu Chu nhé. Tôi chỉ muốn giả điếc cho xong, nhưng trong đầu thì loạn hết cả lên. Thẩm Hữu Sở đúng là cơn ác mộng, mà tôi lại tự chui đầu vào lưới, giờ có chạy cũng chẳng thoát được. Tôi chỉ biết thở dài thườn thượt, nhìn trời tự hỏi sao khổ thế này, ngày mai chắc còn đơ ra mơ tiếp đây. Thẩm Hữu Sở chắc chắn không buông tha. Tôi về đến nhà mà lòng vẫn bất an, nằm trên giường nghĩ lại chuyện hôm nay, tự nhủ phải tìm cách đối phó thôi, chứ cứ thế này chắc tôi tòi thật. Nhưng nghĩ đến nụ cười của cậu ấy, tôi lại thấy tim mình đập nhanh lạ.
Chẳng lẽ tôi thực sự thích cậu ấy? Không thể nào, tôi tự phủ nhận, nhưng trong lòng thì chẳng chắc chắn. Mẹ tôi gõ cửa gọi tôi ra ăn khuya. Tôi lết xác ra với vẻ mặt thẫn thờ. Mẹ hỏi, con sao mà trông thất thần vậy? Tôi cười gượng, không sao đâu mẹ. Nhưng trong đầu thì loạn hết cả lên. Thẩm Hữu Sở đúng là khắc tinh của tôi, mà tôi lại chẳng biết làm sao thoát. Chỉ mong ngày mai đừng quá kinh khủng. Tôi ăn xong rồi trốn lên phòng luôn. Nằm đó mà mắt cứ cay xè đi. Chuyện này đúng là vượt ngoài sức tưởng tượng. Tôi tự nhủ phải bình tĩnh lại thôi. Nhưng tim cứ đập thình thịch không ngừng. Thẩm Hữu Sở, cậu thật đáng sợ. Mà sao tôi lại thấy cậu đáng yêu nhỉ? Tôi lắc đầu xua tan cái suy nghĩ đó, nhưng nó cứ lởn vởn trong đầu mãi. Chắc tôi mệt quá nên điên rồi. Thôi ngủ đi, mai tính tiếp vậy. Tôi tắt đèn rồi trùng chăn kín đầu, nhưng hình ảnh cậu ấy vẫn hiện lên. Nụ cười đó làm tôi chẳng yên nổi. Tôi lẩm bẩm, phen này chết chắc rồi từ từ chìm vào giấc ngủ mệt mỏi. Sáng hôm sau, tôi giật mình nhìn đồng hồ mà muốn khóc luôn. Trễ giờ rồi, chắc chắn chết với mẹ. Tôi vội vàng mặc đồ chạy xuống nhà. Mẹ tôi đứng đó với vẻ mặt khó chịu. Sao giờ này con mới dậy hả? Tôi cười trừ đáp, con xin lỗi mà. Mẹ thở dài rồi đưa tôi cái bánh. Ăn nhanh rồi đi học đi nhé. Tôi gật đầu rối rít chạy ra cửa, nhưng vừa ra ngoài thì thấy cậu ấy. Thẩm Hữu Sở đứng đợi trước cổng nhà. Tôi sững người, cậu làm gì ở đây? Cậu ấy nhếch mép đáp, đón anh đi học. Tôi nghe mà muốn chạy ngược vào nhà. Tôi biết mình tốt là được rồi, nhưng ai đang cầu xin tôi đây? Tô Thành, đang thỏa mãn chưa? Ước gì tôi có thể vạch mặt con quỷ này, đăng lên mạng trường cho mọi người xem. Tiếc điện thoại vừa cầm lên tay, chiếc xe đã lao vút ra ngoài. Lao thật đấy, không đùa đâu. Cậu ấy đạp ga làm tôi hồn bay phách người đuổi theo đằng sau. Xuống xe xong chân tôi mềm nhũn luôn, nhưng không ngờ cơn bão thật còn chờ phía sau. Trước mắt tôi chẳng biết sao lại thấy sợ. Vào lớp ngồi xuống đi nào. Kết quả đám bạn nghe tin tôi lên xe Thẩm Hữu Sở. Súng lại bảo, đừng ngồi lung tung nhé. Tôi nào có làm gì đâu mà. Tự nhìn đi xem, còn nữa này. Sách lớp 2 năm trước, từng lên xe Thẩm Hữu Sở đi học rồi nhé. Sao giờ không mạnh mồm nữa? Cả trường đang xôn xao bàn tán về chuyện tôi với Hoa Khôi cặp kè. Anh bạn, cậu đỉnh thật. Sau này tôi dựa vào cậu để sống sót đây. Là anh em thì giải thích giúp tôi đi. Tôi thật sự không phải người của Thẩm Hữu Sở. Nhưng hôm qua cậu chẳng nói muốn ngủ sao? Thôi đừng nói nữa, không có cậu, tôi đâu dám tìm Thẩm Hữu Sở tỏ tình. Chuyện đó không liên quan tôi nhé. Thế cậu bảo tôi xem, Liễu Như Yên với Kỳ Bá giờ thế nào rồi? Tôi có nên tìm bạn thân cô ta là Thẩm Hữu Sở không? Đúng là điên vì tình thật. Lúc này tôi hối hận vì thằng bạn này kinh khủng. Nhưng cậu ta nói cũng chẳng sai. Thôi lỗi tại tôi vậy, tôi tốt bụng nhắc nhở cậu thôi. Sợ cậu bị cắm sừng to đùng đấy. Cũng chẳng ngờ cái sừng đó lại đè tôi trước. Nhưng Thẩm Hữu Sở lại làm tôi sống dở chết dở. Thôi được, nói mãi cậu cũng chẳng hiểu. Để tôi tự xử lý vậy. Nói xong tôi đăng thẳng lên mạng trường luôn. Lúc này tên tôi đã thành tín hot nhất. Chuyện tình tay ba với Liễu Như Yên bị moi hết. Chỉ trong chốc lát ai cũng khen tôi lợi hại, nhưng cũng đầy kẻ chửi tôi đến thối đầu. Tôi lập tức vờ lấy bàn phím. Đúng thế, Tô Thành tôi đỉnh thật đấy. Bắt được Hoa Khôi Thẩm Hữu Sở. So với Thẩm Hữu Sở thì Liễu Như Yên là gì? Câu này như đâm thẳng vào ổ phen Liễu Như Yên. Thằng trên lầu là ai vậy? Không phải Tô Thành đấy chứ? Đứng ra bên Tô Thành kìa. Thấy sắp bị lộ tẩy rồi, tôi nhanh chóng đổi hướng. Chỉ cần tung chiêu đổ nước sang đông. Mọi người nghĩ sao? Thẩm Hữu Sở không bằng Liễu Như Yên à? Chiêu này của Nhiên đủ hiểm hóc. Đội phen Thẩm Hữu Sở ùa ra như cỏ dại mọc. Phen Liễu Như Yên chẳng còn sức phản kháng. Nhưng khi tôi đang đắc chí cười lớn, cậu nói hôm qua Liễu Như Yên đi với ai? Bạn trai mới của cô ta. Tôi biết rồi nhé. Chẳng hiểu cậu ta muốn nói gì. Chẳng lẽ cậu ấy biết chuyện Tô Thành có bạn trai cũ như tôi đây này? Này, giờ thì có kịch hay xem rồi. Tội nghiệp tôi chẳng biết gì cả. Tan học xong thì chạy thẳng đến căng tin. Tô Thành, anh em, nhìn kìa, Liễu Như Yên đấy. Cô ta với Kỳ Bá đang nắm tay ăn ngoài kia. Nhìn mà chói cả mắt, mắt kém thì đi chữa đi nhé. Ai nói thế, mắt tôi vẫn sắc lắm. Tôi chẳng thèm để ý thằng này. Đám đông bỗng nhiên rộ lên một đợt hò reo. Cô gái tóc dài quyến rũ bước vào. Là Thẩm Hữu Sở xuất hiện hoành tráng. Sao cậu ấy cũng đến căng tin ăn cơm? Có gì to tát đâu chứ? Con quỷ nhỏ kia. Tôi xui xẻo quay lại định bỏ chạy, ai ngờ bị thằng bạn kéo lại ngay. Anh em, cậu bị làm sao vậy? Thẩm Hữu Sở chẳng qua đẹp hơn chút thôi, ngầu hơn chút, học giỏi hơn chút, có gì ghê gớm đâu. Không phải đâu. Tiểu Thành, anh đây rồi, tôi tìm anh mãi. Nghe giọng nói quen thuộc này, mắt tôi đỏ hoe lên tức thì. Nhìn chằm chằm đôi tay của cặp đôi trước mặt, chửi thầm tổ tiên nhà chúng 18 đời cũng lôi lên chửi hết. Tiểu Thành, tôi xin lỗi. Này, xin lỗi gì? Liễu Như Yên, cô xin lỗi tôi cái gì? Trước mắt cả đám học sinh đều đứng phát dậy. Đây là đơ ra mơ đỉnh cao sao? Quá đi, nhưng hai đứa này mặt dày thật đấy. Hôm qua vừa phản bội tôi xong, hôm nay đã nắm tay nhau xuất hiện, vẫn tỉnh bơ trước mặt mọi người. Dũng cảm kiểu gì mà lương tĩnh như cũng thua. Trong tiếng xì xào bàn tán, Liễu Như Yên mặt chẳng đỏ chút nào. Tiểu Thành, tôi biết anh giận lắm, đừng giận tôi nhé. Tôi thật sự không còn cảm giác với anh. Kỳ Bá mắt đỏ bước lên. Tô Thành xin lỗi. Tôi với Như Yên là yêu sâu đậm chẳng thể rời xa. Anh tha thứ cho tôi được không? Trong lòng anh, tôi mãi là bạn thân nhất. Bạn thân kiểu phản bội tôi đấy hả? Cướp luôn bạn gái tôi nữa chứ? Ha ha, Tô Thành tôi chưa rộng lượng vậy đâu. Kỳ Bá nghe xong thì mắt đỏ hoe lên, làm Liễu Như Yên đau lòng muốn chết. Tiểu Thành, tôi vì muốn giữ tình bạn này, cố kéo Kỳ Bá đến xin lỗi anh đấy. Tình cảm không ép buộc được mà. Anh chẳng lẽ không hiểu sao? Đúng là người hay thần cũng chịu không nổi. Cô là Liễu Như Yên đúng không? Xin chào, tôi là Tô Thành đây. Trước hết tôi muốn đính chính chút. Tôi mới đến trường này được một tuần. Cô là người nhắn tin rủ tôi làm bạn trai. Tôi thấy có bạn gái cũng không tệ, nên đồng ý thôi. Thứ hai, tôi với cô tay chưa nắm, môi chưa hôn, gọi điện cũng đếm trên đầu ngón tay được. Ai cho cô cái quyền nghĩ rằng tôi sẽ dây dưa với cô chứ? Lương Tĩnh Như à, thấy mình bị nói chẳng đáng một xu. Liễu Như Yên mặt trắng bệch hét. Tô Thành đừng có mà vênh váo. Trời ơi, người ta nói đừng chen vào chứ. Mẹ cô không dạy cô điều đó sao? Tôi thậm chí chẳng thèm liếc nhìn nó. Còn anh thì nhiều dai thật. Cướp bạn gái tôi là anh trai tôi đấy. Con gái trên đời chết hết rồi à? Hay anh sinh ra đã thích làm trò bậy?
Tiểu Thanh, tôi không phải, tôi thật lòng muốn làm bạn với anh. Anh đừng hiểu lầm. Tôi sợ Thẩm Hữu Sở cũng bị anh cướp mất. Chớp mắt một cái, thằng ta ánh mắt nóng rực nhìn vào gáy tôi. Nhưng lúc này tôi chẳng quan tâm nữa, lấy lại sĩ diện trước đã là quan trọng. Cô thật sự lại cặp với nó sao? Anh cặp được với anh trai tôi, thì đừng để tôi cặp với bạn gái anh. Hơn nữa, tôi đã đồng ý làm bạn trai cậu ấy rồi. Chỉ muốn ngủ với bạn gái anh thôi mà. Trả thù đấy. Dù sao cũng cảm ơn đã cho tôi cơ hội với Thẩm Hữu Sở. Từ nay về sau nhé. Nói xong tôi quay người bước đi đầy ái phong. Kết quả, trời ơi. Cứu tôi với, cậu ấy không nghe thấy chứ? Chân tôi cứng đơ như bị đổ chỉ vậy. Chẳng dám nhúc nhích gì. Tô Thành, bạn gái anh ở kia kìa, sao không qua đó đi? Chẳng phải vừa khoe khoang sao? Chớp mắt một cái, hai đứa kia mặt dày bắt đầu sủa inh ỏi. Tôi cắn răng thật chặt, sải bước tiến về phía Thẩm Hữu Sở. Cuối cùng cũng lấy lại chút tự tin. Chết thì chết vậy, cùng lắm 17 năm sau lại làm người. Đừng nói đoạn đường này gian nan thế nào. Nhìn ánh mắt Thẩm Hữu Sở sắc bén, tôi nuốt nước bọt cái ức. Cố nặn ra một nụ cười gượng. Thật trùng hợp, bạn yêu, cậu cũng ăn cứng nhắc đến mức không thể cứng hơn. Thẩm Hữu Sở chỉ cười nhạt đáp lại. Tôi cũng vậy thôi. Anh yêu, lên ăn cùng tôi nhé. Nhân tiện tôi hỏi anh luôn, chị Chu, cứu tôi với. Làm ơn, muốn tôi không vạch mặt anh cũng được. Anh nghĩ sao về đề nghị lúc trước? Đề nghị gì cơ? Cậu ấy ghé sát tai tôi thì cảnh này lọt vào mắt mọi người xem. Làm hàm ai cũng muốn rớt xuống sàn. Kỳ Bá thường có nằm mơ cũng tôi thật sự cặp được với Thẩm Hữu Sở. Liễu Như Yên mặt cắt không còn giọt máu, bấy lâu bị so sánh với Thẩm Hữu Sở. Mọi mặt đều bị cậu ấy đè bẹp không thương tiếc. Giờ nghĩ lại, tôi chỉ tiếp cận cô ta vì Thẩm Hữu Sở thôi. Sao cô ta chịu nổi nhục nhã này chứ? Hữu Sở, cậu thật sự ở với Tô Thành à? Anh ta là thằng thứ hai tôi bỏ đấy. Trời ơi, cái tính nóng này muốn dạy cho cô ta một bài học ngay. Sao lại trơ trẽn đến thế chứ? Một cánh tay trắng ngần bất ngờ ôm lấy tôi. Tôi vùng vẫy muốn thoát ra, muốn trả thù thì đứng yên đó đi. Chớp mắt một cái, đôi mắt lạnh băng của cậu ấy lóe lên sát khí. Cô ta từng dạy anh triết lý sống chưa? Từng nắm tay anh chưa hả? Từng hôn anh chưa nào? Nói đến đây, mắt Thẩm Hữu Sở lạnh tanh. Hình như Liễu Như Yên mà dám nói có, sẽ bị ngàn mũi tên xuyên qua tim ngay. Liễu Như Yên vội lắc đầu điên cuồng. Không, chúng tôi chẳng làm gì hết. Nếu không thì, sao anh ta lại là thằng thứ hai cô bỏ chứ? Muốn bảo thằng người yêu cũ đứng cạnh ngon đấy. Kỳ Bá thường giật mình ngồi phịch, vô thức ngẩng đầu lên nhìn, lại chạm phải ánh mắt lạnh lẽo của Thẩm Hữu Sở. Tôi với anh, Thẩm Hữu Sở lời nghe nó nói nhảm. Liếc Liễu Như Yên một cái nhàn nhạt, rồi dịu dàng nhìn tôi, lên lầu ăn cơm nào. Bạn yêu, ba chữ này vừa thốt ra, trái tim tôi suýt nhảy ra khỏi lồng ngực. Tô Thành, bình tĩnh lại nào. Nhìn đám người xung quanh trợn mắt há mồm. Chẳng phải nữ thần dịu dàng là ai đâu, lại còn cưng chiều thằng nhóc này nữa. Mai mới dỗ được trái tim nhỏ bé đang hoảng loạn. Tôi cố gắng trấn tĩnh hết mức. Được rồi, anh, giọng vừa cất lên, đôi tay nhỏ nhắn ấy lập tức ôm eo tôi chặt, làm tôi nổi da gà khắp người luôn. Dù sao tôi chưa từng gần gũi con gái thế này, nhưng tiếng huýt sáo lại vang lên sau lưng, tiếng ngưỡng mộ, ghen tị, hậm hực đủ tôi vẫn nghiến răng chịu đựng. Run run ôm cậu ấy chặt hơn vào lòng. Trên đường lên tầng 2 căng tin, được rồi, trai gái không nên gần gũi. Qua cầu là tháo dỡ, tôi với anh chẳng qua cầu. Anh đúng là quá đáng. Anh nói tôi quá đáng à? Thẩm Hữu Sở cười lạnh, tiến sát về phía tôi. Anh chạy đến trước mặt tôi đòi ngủ với tôi, giờ lại bảo tôi quá đáng sao nổi. Nhưng chẳng phải cậu không đồng ý sao? Chỉ cần cậu đồng ý điều kiện đó, tôi sẽ cân nhắc. Hay là... Mặt Thẩm Hữu Sở tiến gần thêm vài phân, hơi thở phả vào mặt, trái tim tôi như muốn nhảy ra ngoài. Hay tôi đi nói với mọi người ngay bây giờ? Vừa nãy tôi chỉ thương hại anh thôi, nên mới giúp anh đấy. Anh nghĩ lúc đó Liễu Như Yên với thằng Kỳ Bá sẽ nghĩ gì đây? Câu này của cậu ấy như bóp chết tôi luôn. Thẩm Hữu Sở đúng là quá nham hiểm. Tôi hứa, được chưa nào? Tốt thôi, anh bảo mẫu 24 giờ của tôi. Giờ tôi muốn một phần cơm hầm, không cay nhé, đi lấy đi. Cái màu vàng đất này suýt làm tôi mù mắt. Cậu muốn ăn gì thì tự dùng cái này mua, tôi đâu hào phóng với cậu đến vậy. Thế còn gì để nói nữa? Di ơi, cháu muốn trứng cá muối gà. Dù sao chỗ này đắt nhất cũng chỉ có cơm thịt, càng cay càng tốt nhé. Đặt xong xuôi tôi quay lại bàn đưa thẻ vàng cho cậu ấy. Cậu ấy lười nhác chẳng thèm nhận lấy. Không cần, cứ để đấy đi. Dù sao sau này cũng là anh mua hết. Sao? Anh muốn đổi ý à? Nhìn cậu ấy mảnh khảnh nhưng đánh chắc đau. Tôi vội nhận thua chẳng dám cãi nữa. Không, tôi đâu dám đổi ý. Chị Chu ơi, tiếng chị này làm tôi nổi da gà. Cả tôi cũng thấy sởn hết cả người. Đừng nói là Thẩm Hữu Sở nghe xong. Nói đi nào. Tô Thành, sự kiên nhẫn của tôi có giới hạn. Tôi chẳng phải đã đồng ý với cậu rồi sao? Làm bạn gái già của anh chứ. Tôi sẽ làm phụ tá cho cậu mà, loại theo chân cậu mọi lúc. Hừ, thế còn tạm được. Nhớ kỹ những gì anh nói đấy. Lúc này dì mang phần cơm hầm lên. Tôi mỉm cười cảm ơn rồi rít, nhưng giây sau cái đĩa đẩy sang tôi. Không, chắc nhầm rồi đúng không? Không nhầm đâu mà, đây là phần của anh đấy. Nói xong cậu ấy vẫy tay một cái, bữa tối kiểu Pháp sang chảnh lập tức bày đầy bàn trước mặt cậu ấy. Nhìn thôi đã thấy thèm chảy nước miếng, nhưng ai đó gọi trứng cá muối, gan ngỗng thì đặt ngay bên cậu ấy. Tôi muốn cắn khăn tay cho đỡ tức. Sao cậu lại ăn phần của tôi? Công bằng ở đâu chứ? Anh thấy phụ tá nào ăn trứng cá muối chưa? Nghĩ lại thì hình như chưa thật, nhưng mà có đấy. Chẳng phải tôi đây sao? Lời vừa thốt ra xong, ánh mắt sắc như dao lìa thẳng tới tôi. Tôi cảm thấy lạnh toát cả sống lưng. Ngoan ngoãn ngậm miệng lắc đầu lìa lịa. Ý là tôi chẳng nói gì cả. Còn Thẩm Hữu Sở, con quỷ nhỏ lại cố ý ngay trước mặt tôi đây, nhấm nháp rượu vang đỏ với bít tết. Trong lòng tôi chửi thầm cả nhà cậu ấy, nhưng mặt ngoài vẫn phải cười tươi. Không phải đói sao nổi. Ăn cơm hầm của anh đi nào. Quả nhiên lời con gái chẳng đáng tin. Heo mà treo được cây tôi cũng tin hơn. Con bảo tôi dùng thẻ vàng mua thoải mái. Giờ thấy kết quả chưa? Tôi bực mình nhét cơm vào mồm cho xong. Kết quả ngay giây sau, cay xé họng. Sao mà cay thế? Đặt cho tôi món cay rát thế này, cậu được không? Được chứ? Tôi giật luôn ly rượu trên tay cậu ấy uống ức. Cuối cùng cũng rượu đi được một chút. Thẩm Hữu Sở vẫn thản nhiên nhìn tôi cười nhạt.
Nhìn gì mà nhìn, chưa thấy trai đẹp bao giờ à? Nói đi, chuyện gì đây? Không có gì, tôi cắm đầu ăn chẳng thèm đáp. Nhưng Thẩm Hữu Sở đâu phải dạng vừa. Có cần tôi gọi gì lên hỏi không? Tôi ăn thì ăn, cậu không ăn đâu mà. Hóa ra cậu biết từ đầu tôi gọi cơm hầm cay. Tôi là phụ tá mà, đúng không? Đâu có tư cách ăn món Pháp ngon lành. Lặp lại lời cậu ấy vừa phán trước đó. Tôi nghẹn ngào suýt khóc thành tiếng. Con nhỏ phù thủy này đúng là, anh đây đấu không lại thật. Cậu biết thế là tốt rồi. Lần sau khôn già chút, đừng để tôi bắt thóp. Nói xong cậu ấy vẫy tay gọi thêm một bữa tối kiểu Pháp nữa tới ngay, như thể cố ý để tôi thèm thuồng. Ăn đi, phần này là của anh đấy. Thật sự cho tôi ăn luôn sao nổi. Không thì tôi đổ cho heo ăn đấy. Vậy thà cho tôi ăn còn hơn. Nhìn tôi ngấu nghiến từng miếng ngon. Thẩm Hữu Sở lặng lẽ đưa khăn trắng cho tôi. Ánh mắt dịu dàng mà tôi chưa từng nhận ra. Ăn chậm thôi, chẳng ai tranh với anh đâu. Ai bảo không có ai nào. Cậu chẳng vừa cướp của tôi xong sao? Tôi ăn chậm lại, lỡ cậu đổi ý thì sao? Yên tâm, tôi không giành lại đâu mà. Dù gì người với thú cũng phải phân biệt chứ. Đúng không anh? Con quỷ nhỏ này, chắc kiếp trước tôi nợ cậu ấy. Trời ơi, cậu im đi, chẳng ai bảo cậu câm. Ai nói thế? Chẳng phải anh sẽ bảo sao? Ăn từ từ thôi nhé. Chủ nhân đi trước đây. Chưa đánh xong với cậu đâu mà. Tôi tức mình quăng rào nĩa về lớp luôn. Đối mặt với cả tá ánh mắt sáng rực. Gì đây? Đám người hóng hốt à? Tôi chỉ muốn lao vào đâu đó. Quay người chạy thẳng vào nhà vệ sinh. Ai ngờ vừa ngồi xuống xong, mấy cậu nghe tin gì chưa? Nhanh thế, hai nữ sinh đã bàn tán. Thằng đấy tiêu rồi.